Ngày 27 tháng 8 năm 2023, tại Đại hội Võ Lâm Nam Bắc đối kháng được tổ chức tại quảng trường Trường Xuân, Trung Quốc, đã diễn ra một trận long tranh hổ đấu cực kỳ mãn nhãn. Đây cũng là một trong những ván cờ được đông đảo người hâm mộ mong chờ nhất trong kỳ đại hội lần này. Đó chính là trận tỷ thí đỉnh cao giữa hai vị đại kỳ vương hàng đầu Trung Quốc. Một bên là Lục Mạch Thần Kiếm Triệu Hâm Hâm, người đang có phong độ rất cao trong thời gian gần đây, sở hữu lối chơi công sát máu lửa, đường cờ đầy đao kiếm. Anh luôn là nỗi e ngại của rất nhiều cao thủ chính phái lẫn tà phái. Còn bên kia không ai khác, chính là ngoại tinh lai khách Vương Thiên Nhất, đệ nhất chiến thần của làng cờ Trung Hoa, là người đánh gần giống với phần mềm nhất tính đến thời điểm hiện tại, nên anh còn được gọi là kẻ hủy diệt kỳ vương. Xin mời các kỳ hữu cùng bước vào trận đấu. Vương Thiên Nhất được cầm quân đỏ tiên thủ, nhẹ nhàng, binh 7 tấn 1, quyết định dùng tuyệt học trấn phái tiên nhân chỉ lộ để sát địch. Cùng với phi tượng cuộc, thì đây là hai bộ tuyệt kỹ đã giúp Vương làm mưa làm gió trên kỳ đàn suốt thời gian qua. Bên đen là Triệu Hâm Hâm, một đại cao thủ thuộc dòng dõi danh gia chính phái, người sở hữu tuyệt học Lục Mạch Thần Kiếm độc bộ võ lâm. Bình tĩnh chơi pháo 2 bình 3 để đối lại. Biến thể mạnh và phức tạp nhất của trận này. Vương pháo 2 bình 5, Triệu tượng 3 tấn 5. Tới đây, Vương bỗng dừng lại suy nghĩ chốc lát, rồi chơi tiếp tượng 7 tấn 9. Lại một phương án rất ít gặp trong các đối cuộc đỉnh cao. Ý tưởng của chiêu này là tránh sự công kích của pháo đen, đồng thời mở đường cho mã 8 tấn 6 cũng rất uyển chuyển và nhịp nhàng. Có lẽ hắn muốn tránh đi vào lối mòn thông thường nhằm tạo sự bất ngờ cho đối thủ. Triệu cũng không hề ngạc nhiên, bình tĩnh mã 8 tấn 7 triển khai quân lực. Vương cũng mã 2 tấn 3, Triệu xe 9 bình 8 xuất động chủ lực. Vương liền binh 3 tấn 1 phong tỏa lộ mã. Tuy Vương chọn phương án không mạnh và ít người dùng, nhưng vẫn tạo ra được một hình trận hài hòa thông thoáng, ưu thế tiên thủ vẫn giữ vững. Triệu chơi tiếp pháo 8 bình 9 mở thông lộ xe. Vương mã 8 tấn 6, Triệu mã 2 tấn 1, Vương xe 9 bình 8, Triệu dâng xe lên 4 trượng kiểm soát tuyến hạ. Vương lập tức xe 1 bình 2 mời đấu tranh tiền. Triệu đương nhiên không đấu rồi, hắn liền bình xe đánh mã. Vương mã 6 tấn 4, hình thành thế mã xuyên cung rất nhịp nhàng. Nhận thấy xe cánh trái của Vương đã mất căng, Triệu không chậm trễ, chơi tiếp xe 1 bình 2 kiềm tỏa ngay. Tiếp theo, thay vì pháo 8 tấn 4 như lệ thường, Vương bất ngờ xuất kỳ chiêu pháo 8 tấn 5 phong tỏa chiến xa của Triệu. Nước cờ độc đáo thú vị, ngang nhiên cho pháo dấn thân vào nơi hung hiểm. Không biết có huyền cơ gì đấy. Triệu Hâm Hâm sau một hồi tính toán, quyết định binh 1 tấn 1, lập mưu vây chết pháo. Khẩu pháo của Vương nhìn qua có vẻ lâm vào tình trạng nguy hiểm, nhưng kỳ thực nó lại rất an toàn. Vương Thiên Nhất coi như không thấy gì, cho chiến xa vượt sông, chuẩn bị chém chốt trấn áp mã. Giờ nếu như Triệu xe 4 bình 2 mời đấu, không bắt sống pháo, thì sẽ là một sai lầm rất lớn. Vương đương nhiên chém xe. Triệu mã đạp lại xe. Vương tung diệu thủ pháo 5 bình 8 đẩy Triệu vào tình huống rất khó chịu. Đầu tiên là mã đen không thể di chuyển vì sẽ mất xe. Thứ hai là pháo đen cũng không dám manh động. Thứ ba là càng không thể bổ sĩ vì Vương sẽ nổ tượng chiếu tướng đánh chết xe ngay. Rõ ràng Vương ưu thế hơn nhiều. Triệu Hâm Hâm cũng phát hiện ra âm mưu đó. Hắn án binh bất động, chơi sĩ 4 tấn 5 chờ đợi.
Vương cũng sĩ 4 tấn 5, củng cố hình trận. Triệu binh 7 tấn 1, mời đổi, nhằm khai thông cánh mã. Vương rất tinh quái, vẫn bình xe vào đè mã. Nếu Triệu có chém chốt, thì hắn mã 4 tấn 3 đạp lại chốt, hình trận càng đẹp hơn. Triệu chơi tiếp, pháo chính thoái 1, chuẩn bị bình sang đuổi xe, ý tưởng rất rõ ràng. Vương vẫn binh 3 tấn 1, tiêu diệt chốt. Triệu lập tức pháo chính bình 7 đánh xe. Nước cờ tưởng chừng như đơn giản này lại khiến Vương Thiên Nhất đắn đo khá nhiều. Hắn chìm vào suy tư rất lâu, tầm đâu gần 15 phút. Vậy hắn đang suy tính điều gì vậy? Có lẽ Vương lo ngại khi hắn chạy xe, Triệu sẽ thừa cơ bình xe diệt chốt, tương lai có thể tấn xe đè mã, tổ chức công kích mạnh vào cánh phải, gây nhiều bất lợi cho hắn. Vậy nên Vương chấp nhận mạo hiểm, phóng mã tới đánh xe, đẩy cuộc chiến đến hồi cao trào nhất. Đối thủ bất ngờ tung kỳ chiêu, khiến Triệu hầm hầm giật thoát mình, trong lòng đầy nghi hoặc. Lẽ nào Vương lại hớ hình đến vậy? Sau cùng Triệu vẫn quyết định xe 4 bình 2 kích đấu, để xem đối phương có quỷ kế gì. Vương chém xe ngay, nước đi bắt buộc rồi. Triệu chơi mã 1 tấn 2 đạp lại xe. Như vậy là cả pháo và xe của Vương đều nằm trong tầm sát thương, mất quân là điều không thể tránh khỏi. Vương tất nhiên là phải xe 3 bình 4 tránh né rồi. Triệu lúc này không thể vọt pháo nổ chốt được, vì Vương có chiêu pháo 5 bình 8, miếng mồi ngon sẽ vụt mất. Vậy nên Triệu dứt khoát dụng xe đả pháo ngay. Tiếp đó Vương chơi binh 3 tấn 1 truy sát mã. Triệu hầm hầm bắt đầu nhận ra tình hình không hề đơn giản. Hắn lại chìm vào suy tư. Trong đầu hiện lên hai ý tưởng: bỏ lại mã hay là chạy mã đây? Giả như lúc này Triệu mã 7 thoái 9 trốn tránh, thì sẽ là một sai lầm lớn. Vương sẽ vọt pháo nổ trung binh. Triệu mã 2 tấn 4 đánh pháo. Vương pháo thoái 2 tránh né, mở đường cho xe bình sang đuổi mã. Triệu dâng xe lên hạ, âm mưu bình sang đánh lại mã. Vương tung diệu thủ, mã 4 tấn 5 đánh pháo, ép Triệu phải lùi mã tiêu diệt. Vương bình xe chém lại mã. Tiếp theo sẽ bình xe chém chốt đuổi pháo. Vương hơn hẳn 3 đầu binh, thế công cuồn cuộn. Tuy Triệu hơn quân, nhưng hoàn toàn thất thế, lợi bất cập hại. Cho nên Triệu sau một hồi tính toán, đành chơi pháo 7 bình 8, chấp nhận phế mã tranh tiền. Vương binh 3 tấn 1 tiêu diệt mã. Triệu chấp thời cơ, trầm pháo xuống đấy, chiếu tướng. Vương bình tĩnh, sĩ 5 thoái 4. Triệu liền mã 2 tấn 3 phi tới, chốc đôi cả pháo tượng, khí thế mãnh liệt. Lúc này Vương không thể thoái tượng giữ pháo được. Triệu có nước hay là pháo 3 tấn 3 nổ chốt chốc tượng, Vương sẽ rơi vào nguy hiểm ngay. Ván cờ tới đây trở nên rối ren phức tạp. Song phương sau giai đoạn thăm dò bắt đầu xuất chiêu ngày càng nặng, đẩy cục diện đến hồi khẩn trương, kịch liệt hơn. Đứng trước một đối thủ đang hừng hực khí thế như ngọn lửa phun trào, Vương Thiên Nhất không dám khinh suất, tập trung công lực, vọt pháo tới nổ trung binh. Triệu không khách sáo, dụng mã đạp nát tượng, dọa nhảy chiếu rất nguy hiểm. Vương lâm nguy bất loạn, chơi tiếp mã 4 tấn 6 đập tàn âm mưu địch. Tới đây Triệu hầm hầm lại đứng trước ngã ba đường, phân vân không biết nên bình pháo diệt chốt hay là vọt pháo tới nổ chốt khởi thế công. Vậy giờ Triệu pháo 3 tấn 3 nổ chốt thì sao? Vương sẽ pháo 5 thoái 1, mở đường cho xe chém chốt, tiếp viện cho cánh trái. Triệu đâm pháo chiếu tướng,
Vương mà gác sĩ, Triệu sẽ dạt pháo ra biên, tạo thế công rất mạnh. Vậy nên Vương phải thượng tướng. Triệu mã 1 thoái 3, dùng pháo giữ chốt. Vương binh 3 tấn 1, áp sát. Triệu pháo bình 6, nổ sĩ đánh xe. Vương xe 4 bình 6. Triệu tấn xe chiếu tướng. Vương buộc phải thượng tướng. Triệu lùi xe đánh pháo. Vương mã 4 tấn 3, giữ pháo. Triệu lùi pháo chẹn chân mã. Vương bình xe chém pháo. Triệu bình xe diệt lại pháo. Vương xe chém sĩ chiếu. Triệu thoái sĩ tiêu diệt. Vương lui mã đạp xe. Và với diễn biến này, Vương sẽ ưu thế rất lớn về cờ tàn. Đó là lý do vì sao Triệu lại quyết định pháo 3 bình 7 nổ chốt, đơn giản hóa cục diện. Nhưng nước đi này lại khiến trận hình của Triệu xuất hiện một lỗ hổng rất lớn bên cánh trái, làm cho Vương Thiên Nhất càng thêm thèm khát. Giờ chỉ cần điều được chủ lực sang là chắc chắn đối thủ phải lâm nguy. Vậy giờ Vương pháo 5 thoái 1, mở đường cho xe bình sang, diệt chốt được không? Không được, vì Triệu đơn giản chỉ cần xe 2 bình 3 giữ chặt, Vương càng thêm khó chơi. Vương bắt đầu tập trung trí lực tính toán, cố tìm ra con đường chính xác nhất. Và với thiên tư hơn người, cùng khả năng tư duy độc đáo, hắn đã phát hiện ra một lối đi rất tuyệt diệu. Vương nở một nụ cười bí hiểm, bắt đầu tiến hành kế hoạch. Đầu tiên, hắn xe 4 bình 2 đánh pháo. Triệu chỉ còn cách pháo 8 bình 9 tránh né. Bước thứ hai, Vương lui xe về truy sát pháo. Triệu buộc phải pháo 9 thoái 1. Bước thứ ba, Vương tấn xe 1, tiếp tục truy kích pháo. Đương nhiên là Triệu không pháo 9 thoái 1 tiếp, Vương sẽ tấn xe tróc đôi, Triệu chắc chắn mất quân. Vậy nên Triệu lại phải pháo 9 tấn 1. Bước thứ tư, Vương xe bình 1 đuổi pháo, Triệu phải chạy pháo. Bước thứ năm, Vương chơi xe 1 bình 3 tróc nã pháo. Triệu liền pháo 7 bình 6. Dù cho Vương dùng xe chém tượng, hắn sẽ vọt pháo tới nổ sĩ, mở ra thế công cực mạnh. Nhưng không, Vương lại chơi tiếp xe 3 tấn 1 truy sát mã. Nước đi nằm ngoài dự liệu của Triệu. Và mã đen của Triệu chỉ có một nơi để đi là mã 1 tấn 2. Nước sâu có thể mã 2 thoái 4 thoát thân. Động thái này cũng đã nằm trong tính toán của Vương. Tiếp đó, hắn thực hiện bước cuối cùng, chơi xe 3 bình 6, cắt đứt đường lui của chiến mã. Tất nhiên là Vương không hề ngại thủ đoạn vọt pháo nổ sĩ của đối thủ, vì hắn còn chiêu mã 4 thoái 3 rất hiểm hóc, Triệu sẽ phải thiệt quân. Liên tục 7 nước điều quân thiện nghệ, Vương Thiên Nhất đã thành công đưa được chiến xa sang cánh trái, đồng thời khiến cho hình trận của Triệu nhốn nháo loạn xạ cả lên. Hắn hoàn toàn hài lòng với kết quả này. Căn cứ theo tình thế hiện tại, mã đen thì coi như vô dụng, 2 quân pháo là chưa thể tạo uy hiếp gì lớn, chiến xa cũng không dám manh động. Triệu hậm hậm biết mình đã lâm nguy, mặt mày biến sắc, vội tập trung tinh thần ứng phó. Sau cùng, hắn chơi pháo 6 bình 7, tìm cơ hội phản công. Vương cẩn thận sĩ 6 tấn 5, củng cố phòng tuyến, tương lai có thể xuất tướng trợ công, tạo thế mình xè sát tướng rất lợi hại, nước cờ công thủ lưỡng toàn. Triệu cũng nhìn ra ý đồ của đối thủ. Sau một hồi suy nghĩ, hắn nảy ra diệu kế, chơi pháo 8 thoái 4, nước đi rất hàm sút sâu xa. Vương sau một thoáng ngạc nhiên, vận mã 4 tấn 6 bắt đầu tiến công. Triệu dâng xe lên 2 trượng, ý tưởng là nếu Vương mã 6 tấn 4, Triệu sẽ xe 2 bình 4 kiềm chế. Vương thấy vậy, liền cho mã 6 thoái 8 mở thông mặt xe, tiến bề giữ mã. Tiếp đó,
Triệu pháo 8 bình 7, hăm tượng, dọa sát. Lúc này nếu Vương tượng 3 tấn 5, Triệu sẽ chơi pháo tấn 2. Thọc tới quấy rối rất khó chịu. Cho nên Vương phải tượng 3 tấn 1 giải sát, đồng thời đuổi pháo. Triệu nhanh tay, pháo 7 bình 8 tránh né. Tưởng chừng như Triệu hầm hầm đã thất tiên, đi quân không hề tính toán vậy. Nhưng thực ra Triệu suy tính rất sâu xa. Hắn cố tình nhấp nhã để đối thủ xuất hiện sơ hở mà thôi. Âm mưu tiếp theo là hắn sẽ pháo 8 tấn 3 chặn eo tượng, dọa pháo 7 cắm đáy sát cục. Vương không dám chậm trễ, chơi tiếp mã 6 tấn 4 dọa sát. Giả như lúc này Triệu pháo 7 bình 6 cản lại thì sao? Vương tung diệu thủ binh 5 tấn 1 ngăn chặn thủ đoạn bình xe đuổi pháo của Triệu. Tương lai sẽ xuất tướng tạo sát. Triệu lui xe phòng thủ từ xa, Vương vẫn xuất tướng. Triệu hầu như không có nước đi nào hiệu quả, chỉ có thể nằm chờ chết. Triệu hầm hầm thấy chiến mã phi tới như hung thần ác sát thì hoảng hồn bở vía, vội chơi xe 2 bình 6 truy sát, nhân tiện tập kết với 2 pháo, tổ chức công kích vào cánh phải của đối thủ. Vương mã 4 tấn 3 Triệu tướng. Triệu buộc phải thoái xe truy cản. Giờ Vương có thể xuất tướng tạo sát được không? Lẽ nào Triệu đành bó tay? Nhưng không, Triệu có nước giải sát rất hay, là pháo 8 bình 4 chiếu tướng. Vương không thể chém pháo, vì Triệu sẽ lui mã chiếu tướng đánh chết xe. Còn như Vương vào tướng, Triệu đơn giản bình xe chém mã. Vương tấn xe diệt lại pháo. Triệu pháo 7 bình 8 dọa cắm đáy. Vương phải bình xe truy cản. Triệu thọc xe tới đánh mã. Vương mã 8 tấn 6 tránh né. Triệu pháo 8 bình 7 chuẩn bị dùng xe sát tượng. Vương đành phải xe 2 bình 3 mời đổi. Và cục diện trở nên hòa hoãn, cơ hội chiến thắng sẽ không còn nữa. Vậy nên Vương Thiên Nhất đành chơi tiếp mã 3 tấn 1 trốn tránh, nước đi rất chính xác. Giờ đến lượt bên đen đi quân. Chỉ thấy Triệu hầm hầm mặt nhăn mày nhó, ra chiều suy nghĩ rất khó khăn. Có lẽ hắn đang cân nhắc xem có nên bình xe sang bắt sống mã hay không. Giả như Triệu vẫn xe 6 bình 9 vây chết mã thì sao? Vương có nước hay, là binh 5 tấn 1 ngăn chặn pháo bình sang, chuẩn bị xuất tướng tạo tuyệt sát. Nhưng Triệu cũng có diệu thủ, là pháo 8 tấn 3 cản mắt tượng, dọa pháo 7 cắm đáy sát cục. Vương phải xe 6 bình 3 đánh pháo giải sát. Triệu tiêu diệt mã, Vương chém lại pháo. Triệu xe 9 bình 8, Vương xe 3 thoái 5. Triệu tấn xe dọa đánh chốt đuổi pháo. Vương binh 5 tấn 1. Triệu xe 8 bình 4 trấn giữ lộ tướng. Vương tuy hơi ưu thế nhưng khó mà chiến thắng. Nhưng trong thực chiến, Triệu hầm hầm lại chơi xe 6 tấn 5 dòm ngó trung binh chờ cơ hội. Có lẽ áp lực của pháo đầu quá lớn, khiến cho hắn không dám mạo hiểm, sợ rằng bình xe bắt mã rồi sẽ trở tay không kịp. Vương Thiên Nhất sau một hồi lâu tính toán, bất ngờ đánh ra một chiêu cực kỳ bí hiểm, binh 7 tấn 1 mời đối phương ăn. Nước cờ hết sức kỳ lạ. Ngay cả 2 bình luận viên trực tiếp tại hiện trường khi ấy cũng rất kinh ngạc, không thể hiểu dụng ý của Vương là gì. Thực ra đây là một nước cờ vô cùng tuyệt diệu. Trông qua thì bình thường, nhưng bên trong chứa đựng thủ đoạn kinh thiên. Chiêu này tuyệt diệu ở chỗ nào, hồi sau sẽ rõ. Triệu hầm hầm tuy rất ngạc nhiên và lo lắng, nhưng vẫn phải binh 3 tấn 1 tiêu diệt, tập trung tinh thần chờ đợi.
Tiếp đó, Vương xuất thủ cực nhanh, xe 6 bình 3 đánh pháo, khí thế cực kỳ hung hãn. Câu hỏi đặt ra bây giờ là Triệu có thể dùng xe chém chốt đuổi pháo không? Chúng ta cùng xem. Vương sẽ mã thoái 3 chiếu tướng, Triệu phải xuất tướng. Vương bình xe chiếu tướng, Triệu buộc phải gác sĩ. Vương bình pháo chiếu tướng, Triệu thoái sĩ. Vương pháo 6 bình 8 chiếu tướng, Triệu tiếp tục gác sĩ. Vương vọt pháo về nổ mã, Triệu pháo 8 tấn 4 chiếu tướng. Vương buộc thoái tượng, Triệu xe 5 bình 7 dọa sát. Giờ Vương đối phó như nào thì Triệu cũng vọt pháo nổ tượng chiếu tướng, rồi quật về mã. Có phải Vương hết cách rồi không? Nhưng tại đây có một sát pháp rất khủng khiếp, đáng để chúng ta học hỏi. Đầu tiên là Vương dùng xe chém sĩ chiếu tướng, Triệu bắt buộc phải pháo bình sang tiêu diệt. Vương pháo 8 bình 6 chiếu tướng. Nếu Triệu bình xe cản thì Vương lui mã đạp chết xe, Triệu sẽ là người kém quân. Nên Triệu phải bình pháo tránh. Vương mã 8 tấn 6 chiếu tướng, Triệu lại phải kề pháo vào. Vương mã 6 tấn 4 chiếu tướng, Triệu tiếp tục bình pháo tránh. Vương mã 4 tấn 6 chiếu tướng, Triệu phải kề pháo vào. Và Vương mã 6 tấn 7 lưỡng chiếu tuyệt sát rất đẹp mắt. Qua những phân tích vừa rồi, chúng ta mới thấy độ thâm sâu ảo diệu trong nước phế binh trước đó của Vương Thiền Nhất. Vì nếu không thí binh mở đường cho pháo binh sang đánh chết mã, thì thần chiêu phế xe này đã không thể thực hiện. Nhưng đó vẫn chưa phải là tất cả. Tầm nhìn của Vương còn xa hơn chúng ta tưởng. Mời anh em xem tiếp. Triệu Hầm Hầm rất tỉnh táo, chọn phương án pháo 7 bình 6 tránh né. Vương chơi tiếp mã 8 tấn 6, lại một nước cờ cực hay, mở đường cho xe bình sang bắt mã dọa sát. Giờ nếu như Triệu xe bình 5 chém chốt đuổi pháo, Vương đơn giản mã 6 tấn 7 đạp chốt bảo kê pháo, Triệu thoái xe đánh mã. Vương xe bình 8 bắt mã dọa sát. Triệu chỉ có 2 cách đỡ. Thứ nhất là Triệu pháo 8 bình 4, Vương đâm xe chiếu tướng, Triệu lùi pháo phòng thủ. Vương mã 1 thoái 3 chiếu tướng, Triệu buộc lùi pháo cản. Vương mã 7 tấn 6 tuyệt sát rất đẹp mắt. Thứ hai là Triệu xuất tướng, Vương xe bình 6 chiếu tướng, Triệu phải gác sĩ. Vương mã 7 tấn 6 đạp sĩ đuổi xe, Triệu thoái xe diệt pháo. Vương mã 6 thoái 7 chiếu tướng đánh chết xe, Triệu chắc chắn thua. Lại một lần nữa, chúng ta thấy tác dụng to lớn của nước phế binh. Nếu không có động thái thí binh đó, thì mã sẽ không thể tấn bẩy giữ pháo, và thủ đoạn tấn công sấm sét vừa rồi cũng không thể thực hiện. Thực sự phải khâm phục độ tinh vi và ảo diệu trong các tính toán của Vương. Nếu bình chọn kỳ thủ nào đánh gần giống với sọt que nhất, thì đó phải là Vương Thiền Nhất. Tiếp tục ván đấu, Triệu Hầm Hầm trong lòng kinh hãi tột độ, biết rằng đại sự đã không xong rồi. Hắn tập trung toàn bộ công lực kéo pháo sang lộ 4, hy vọng hóa giải được trường sóng gió này. Vương quả nhiên vẫn bình xe sang đánh mã, ám phục một sát chiều ghê rợn. Lúc này Triệu mà sai lầm cho mã trốn tránh, thì Vương sẽ đâm xe chiếu tướng, Triệu buộc phải về pháo. Vương mã 1 thoái 3 chiếu tướng, Triệu buộc lùi pháo cản. Và Vương tung sát chiêu mã 6 tấn 7 đạp chốt, chuẩn bị nhảy vào lộ 6 sát cục. Triệu dù thấy trước nhưng vô phương chống đỡ.
Mạng sống của chủ tướng quan trọng hơn, vậy nên Triệu phải xuất tướng. Vương không thèm đoái hoài gì đến Mã Đen, tiếp tục đánh ra một chiêu cực cao Mã Sẩu Tấn Tám. Khí thế như mãnh hổ sổng chuồng. Giờ giả như Triệu Mã Hai thoái bốn đánh xe thì sao? Tưởng đâu Vương sẽ bình xe tróc đôi quân. Triệu binh 3 tấn 1, cố gắng tử thủ kéo dài tàn hơi. Nhưng không, Vương có thủ đoạn kinh dị hơn, đó là Mã 8 tấn 7 phế luôn quân xe. Triệu Mã 4 thoái 2 đạp xe. Vương Mã 7 tấn 8 chiếu tướng. Nếu Triệu thượng tướng, Vương tung sát chiêu pháo 5 bình 9, nước sâu tấn 2 tuyệt sát, Triệu không thể đỡ. Còn như Triệu vào tướng, Vương Mã 1 thoái 3 chiếu tướng, Triệu phải lùi pháo cản. Vương Mã 8 thoái 6 chiếu tướng, Triệu buộc xuất tướng. Và Vương pháo 5 bình 6, tiền mã hậu pháo tuyệt sát. Đứng trước bờ vực tử vong, Triệu hầm hầm không còn cách nào khác, đành chơi pháo 6 tấn 1, ngăn đường tiến công của chiến mã trước đã, rồi tính tiếp. Vương đương nhiên không khách khí mà lỡ mất cơ hội, lập tức quăng mã tới lộ 6, dọa nước sâu phóng tới chiếu tướng, rất nguy hiểm. Triệu lại pháo 6 thoái 1, kiên cường chống đỡ. Vương bấy giờ mới lui xe tiêu diệt mã. Triệu cuối cùng cũng có cơ hội dùng xe chém chốt đuổi pháo. Nhưng dường như mọi chuyện đã quá muộn màng. Vương Thiên Nhất sát khí đại thịnh, hắn gầm lên một tiếng rồi đâm xe chiếu tướng. Triệu phải thượng tướng. Vương chơi tiếp pháo 5 bình 3 tránh né. Triệu lập tức kéo xe về bắt sống mã. Vương nhanh như chớp đâm pháo chiếu tướng. Triệu chỉ có 3 phương án khả thi. Thứ nhất là Triệu sĩ 5 thoái 4, Vương pháo 3 bình 2, Triệu pháo 4 bình 5 chiếu tướng. Vương mã 6 thoái 5 cản lại. Triệu bình xe đánh pháo giải sát. Vương thoái xe chiếu tướng. Triệu thượng tướng. Vương mã 1 thoái 3 dọa thoái xe chiếu sát cục. Triệu buộc phải lui xe diệt pháo. Vương mã 3 thoái 4 chiếu tướng. Triệu chỉ còn cách lui pháo cản. Và Vương xe bình 2 chém xe. Triệu cũng chẳng còn gì để tiếp tục. Thứ hai là Triệu sĩ 5 tấn 4, Vương mã 6 tấn 7 dọa lui xe chiếu sát cục. Triệu chỉ còn cách vào tướng. Vương pháo 3 bình 2 chuẩn bị lui mã chiếu tướng. Và chắc chắn Triệu không thể chống đỡ nổi trong hình cờ này. Và cuối cùng là Triệu lùi pháo cản. Đây cũng là nước đi trong thực chiến của hắn. Đến lượt Vương Thiên Nhất đi cờ. Hiện tại chiến mã đang nằm ngay họng xe. Hắn phải giải quyết như thế nào đây? Có thể nào mã 6 tấn 7 được không? Chắc chắn là không rồi. Vì Triệu sẽ pháo bình 5 chiếu tướng. Vương không thể xuất tướng nên buộc phải gác sĩ. Triệu nhẹ nhàng pháo 5 bình 3 chiếu tướng bắt sống mã, hóa giải cơn nguy khốn. Đáp án của Vương là xe thoái 1 chiếu tướng. Nước cờ đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả, tiếp tục đẩy Triệu vào tình thế khó xử. Giờ hắn phải làm sao đây? Giả như Triệu xuống tướng thì sao? Vương sẽ quăng mã chiếu tướng. Triệu phải vào tướng. Vương đâm xe chiếu tướng. Triệu lùi pháo cản. Vương tung diệu thủ pháo 3 thoái 2 chuẩn bị binh vào lộ 5 phối hợp với xe mã tạo sát. Triệu thấy trước nhưng cũng đành bó tay. Vì nếu gác sĩ thì xe chém pháo, còn như tấn pháo cản thì mã lùi chiếu, đường nào cũng thua. Triệu hầm hầm lúc này thường thế đã rất trầm trọng. Hắn biết rằng bản thân khó lòng qua khỏi, nhưng vẫn chưa chấp nhận buông cờ, tiếp tục thượng tướng lầu 3.
Vương Thiên Nhất chủ ý đã định, quyết tâm kích sát đối thủ. Hắn tiếp tục phóng ra một chưởng cực mạnh, xe tạm thoái 4, tróc nã pháo, chiêu thức quỷ dị tuyệt luân. Triệu giờ như cá nằm trên thớt, cũng không còn cách nào khác, đành dùng xe chém mã giữ pháo, chờ đợi trong tuyệt vọng. Tiếp đó, Vương nhẹ nhàng chơi mã 1 thoái 2, chiến mã như linh xà uốn khúc, từ một góc độ hiểm hóc bất ngờ lao ra. Bắn pháo chỉ là phụ, thủ đoạn thực sự là nước sâu lùi mã chiếu, đánh chết xe. Chiếu này như một nhát dao đoạt mệnh, đâm thẳng vào tâm can của đối thủ. Triệu Hầm Hầm cuối cùng đã không thể chịu nổi nữa, đành chấp nhận buông cờ đầu hàng. Điều này cũng là hiển nhiên thôi, vì nếu đánh tiếp, Triệu phải xuống tướng. Vương đơn giản dùng mã chém pháo, sau đó tam quân phối hợp, trái phải giáp công. Triệu làm sao mà đỡ đây? Trong ván cờ này, chúng ta có thể thấy Vương Thiên Nhất hoàn toàn xứng đáng với danh hiệu đệ nhất cường nhân của kỳ đàn Trung Hoa. Người duy nhất được mệnh danh là ngoại tinh lai khách. Trong giai đoạn khai cuộc, Vương chọn biến đi không mạnh, để rồi vào trung cuộc, Vương xuất liên tiếp 7 nước xe vô cùng độc đáo, thay đổi toàn bộ cục diện ván cờ. Sau đó lại tung tiếp kỳ chiêu phế binh ảo diệu phi thường, cao đến mức khó tin. Cuối cùng hủy diệt đối thủ bằng một loạt những chiêu thức liền mạch dứt khoát như lưu thủy hành vân, đẹp mắt lạ thường. Nếu gọi Vương Thiên Nhất là nhân trung chi long, tức là rồng trong loài người, thì cũng không có gì quá đáng. Phần bình luận đến đây là kết thúc. Cảm ơn các quý kỳ hữu đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.